Tiêu Chiến và Dương Tử chia sẻ những khoảnh khắc họ ngọt ngào bên nhau. Tiêu Chiến và Dương Tử khi những khoảnh khắc ngọt ngào trở thành ký ức vĩnh cửu trong thế giới giải trí đầy hào quang nhưng cũng lắm thị phi, nơi mà cảm xúc thường bị che giấu sau những ánh đèn flash và nụ cười chuyên nghiệp. Có những khoảnh khắc hiếm hoi khiến người ta tin rằng tình cảm chân thành vẫn tồn tại. Tiêu Chiến và Dương Tử, hai cái tên tưởng như quen thuộc đến mức không còn gì mới lạ lại vô tình tạo nên một câu chuyện khiến trái tim hàng triệu người rung động, không phải bằng xì căng đan hay lời tuyên bố ồn ào, mà bằng những khoảnh khắc ngọt ngào, lặng lẽ nhưng sâu sắc khi họ ở bên nhau. Khoảnh khắc đầu tiên khiến công chúng chú ý không phải là một cái nắm tay hay lời nói yêu thương, mà chỉ đơn giản là ánh nhìn họ dành cho nhau. Trong một buổi ghi hình chung, khi máy quay chưa kịp bắt trọn, Tiêu Chiến đã vô thức quay sang nhìn Dương Tử, ánh mắt dịu đi rõ rệt. Không phải ánh nhìn xã giao giữa đồng nghiệp, mà là từ ánh nhìn có sự quan tâm, có chiều sâu, như thể anh đang lắng nghe từng nhịp thở của người đối diện. Dương Tử cũng vậy, mỗi lần Tiêu Chiến lên tiếng, cô thường mỉm cười rất khẽ, nụ cười không phô trương nhưng đủ khiến người ta cảm nhận được sự an tâm và tin tưởng tuyệt đối. Giữa họ tồn tại một sự đồng điệu hiếm có, không cần nói nhiều, không cần diễn, chỉ cần ở cạnh nhau đã đủ hiểu. Nếu tình yêu được đo bằng những điều nhỏ nhặt thì Tiêu Chiến và Dương Tử đã vô tình để lộ rất nhiều bằng chứng ngọt ngào. Đó là khi Tiêu Chiến lặng lẽ kéo áo khoác lại cho Dương Tử trong lúc gió lạnh thổi qua trường quốc tế, là khi Dương Tử đặt sẵn một chai nước ấm bên cạnh anh, đúng nhiệt độ anh thường uống, mà không cần anh phải nhắc. Những hành động ấy không ồn ào, không cố ý cho ai thấy, nhưng chính sự tự nhiên và vô thức ấy lại khiến người ta rung động hơn bất cứ lời tỏ tình nào. Bởi chỉ khi thật sự quan tâm, con người ta mới nhớ rõ từng thói quen nhỏ của đối phương. Có một điều rất đặc biệt mà khán giả tinh ý nhận ra, nụ cười của Tiêu Chiến khi ở cạnh Dương Tử khác hẳn mọi lúc khác. Đó không phải nụ cười hoàn hảo trước ống kính, mà là nụ cười có chút ngại ngùng, có chút trẻ con, như một chàng trai bình thường khi ở trước người mình yêu quý. Dương Tử cũng thế, khi đứng cạnh Tiêu Chiến, cô không cần gồng mình trở thành ảnh hậu quốc dân hay ngôi sao hàng đầu, cô trở nên dịu dàng hơn, chậm rãi hơn, đôi khi còn hơi bối rối, như thể đang sống đúng với con người thật của mình, không phòng bị, không che giấu. Tiêu Chiến không phải kiểu người thể hiện tình cảm một cách phô trương, anh chọn cách ở phía sau, âm thầm bảo vệ. Khi Dương Tử gặp câu hỏi khó trong một buổi phỏng vấn, anh khẽ lên tiếng đỡ lời, giọng nói bình tĩnh nhưng chắc chắn, như một lời khẳng định, cô ấy không hề đơn độc. Có lần, giữa đám đông hỗn loạn, Tiêu Chiến vô thức đưa tay chắn trước Dương Tử, động tác nhanh đến mức chính anh cũng không nhận ra, nhưng khoảnh khắc ấy đã bị máy quay ghi lại. Một phản xạ bản năng chỉ xuất hiện khi trong tim người ta đã coi đối phương là điều quan trọng cần được bảo vệ. Nếu Tiêu Chiến là người che chở, thì Dương Tử lại là nơi để anh trở về. Cô luôn lắng nghe anh nói, dù chỉ là những câu chuyện vụn vặt. Khi anh mệt mỏi, cô không hỏi nhiều, chỉ nhẹ nhàng ở bên, bằng ánh mắt thấu hiểu và sự im lặng đúng lúc. Có những khoảnh khắc, Dương Tử nhìn Tiêu Chiến với ánh mắt đầy tự hào, như thể mọi thành công của anh đều là niềm vui của cô. Sự dịu dàng ấy không làm anh yếu đi, mà khiến anh mạnh mẽ hơn, bởi anh biết luôn có một người tin tưởng mình tuyệt đối. Những khoảnh khắc riêng tư hiếm hoi và cảm xúc nội tâm của Tiêu Chiến. Dương Tử khi yêu, có những khoảnh khắc không cần máy quay, không có ánh đèn sân khấu, không có tiếng hò reo của người hâm mộ, chỉ là một góc nhỏ phía sau hậu trường, một buổi tối muộn sau ngày làm việc dài, hoặc một khoảng lặng hiếm hoi giữa lịch trình dày đặc. Trong những giây phút ấy, Tiêu Chiến và Dương Tử trở về với bản ngã thật của mình, không phải ngôi sao, không phải thần tượng, chỉ là hai con người bình thường đang yêu và được yêu. Người ta nói rằng, khoảnh khắc riêng tư mới là nơi cảm xúc thật lên tiếng. Tiêu Chiến thường ngồi im lặng bên cạnh Dương Tử, không nói nhiều, chỉ thỉnh thoảng nghiêng đầu lắng nghe cô kể chuyện, những câu chuyện rất đời thường. Hôm nay mệt thế nào, một cảnh quay khó ra sao, hay chỉ là một điều vụn vặt khiến cô bật cười. Anh nghe bằng cả sự kiên nhẫn và dịu dàng, như thể từng lời cô nói đều đáng trân trọng. Dương Tử cũng quen với sự im lặng ấy, cô không cảm thấy trống rỗng, ngược lại, đó là sự an toàn hiếm có. Bởi có những người, chỉ cần ở bên cạnh đã đủ khiến lòng mình yên ổn. Trong thế giới của họ, những cử chỉ thân mật không bao giờ ồn ào. Đó có thể chỉ là cái chạm tay rất nhẹ khi cả hai cùng bước đi, là lúc Tiêu Chiến vô thức đặt tay lên lưng Dương Tử khi cô bước qua một bậc thềm cao, hay khi Dương Tử khẽ kéo tay áo anh lại, như một lời nhắc, em ở đây. Những cái chạm ấy không mang tính chiếm hữu, mà là sự xác nhận dịu dàng rằng họ thuộc về nhau theo cách rất riêng. Trong những khoảnh khắc ấy, trái tim họ dường như đập cùng một nhịp chậm rãi, sâu lắng nhưng bền bỉ. Tiêu Chiến vốn là người kín tiếng, nội tâm sâu sắc. Khi yêu, anh không trở nên phô trương hay khác lạ, mà chỉ dịu dàng hơn với thế giới xung quanh, đặc biệt là với Dương Tử. Trong lòng anh, tình yêu không phải là chiếm hữu, mà là bảo vệ và tôn trọng. Có những đêm, khi một mình, Tiêu Chiến nghĩ về Dương Tử và chợt mỉm cười. Anh hiểu rõ áp lực mà cô phải gánh, hiểu rằng phía sau nụ cười rạng rỡ là vô số mệt mỏi và hy sinh. Chính vì vậy, anh luôn tự nhủ phải trở thành một người đủ vững vàng,
để khi cô quay đầu lại luôn thấy một bờ vai có thể dựa vào. Tiêu Chiến yêu bằng sự trưởng thành, anh không hứa hẹn những điều quá xa vời, nhưng trong lòng đã âm thầm vẽ ra một tương lai nơi Dương Tử được bình yên, nơi cô có thể là chính mình mà không cần gồng lên trước thế giới. Dương Tử mạnh mẽ, hoạt bát và luôn mang đến năng lượng tích cực, nhưng khi yêu, cô cho phép mình được yếu mềm, được dựa vào người khác mà không cảm thấy áy náy. Ở bên Tiêu Chiến, cô không cần phải chứng minh điều gì, không cần cố gắng trở nên hoàn hảo. Có lúc, Dương Tử nhìn Tiêu Chiến rất lâu, ánh mắt trầm lắng hơn thường ngày. Trong lòng cô, anh không chỉ là người cô yêu, mà còn là người khiến cô học cách chậm lại, lắng nghe cảm xúc của chính mình. Cô trân trọng sự điềm tĩnh của anh, sự quan tâm không lời và cách anh luôn đặt cảm xúc của cô lên trước. Khi yêu, Dương Tử hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở những điều rực rỡ, mà ở những khoảnh khắc bình yên đến mức tưởng chừng như vô hình. Có những cuộc trò chuyện giữa họ không mang nội dung đặc biệt, nhưng lại để lại dấu ấn rất sâu. Đó là khi họ nói về tuổi thơ, về những ngày chưa nổi tiếng, về ước mơ giản dị của một cuộc sống bình thường. Những lời nói ấy không được ghi âm, không được chụp lại, nhưng lại được khắc sâu trong ký ức. Tiêu Chiến thích nghe Dương Tử kể về những điều nhỏ bé khiến cô vui. Dương Tử lại thích cách Tiêu Chiến trầm ngâm suy nghĩ rồi chậm rãi đưa ra một câu trả lời rất thật. Trong những cuộc trò chuyện ấy, họ không chỉ yêu mà còn hiểu. Tình yêu của Tiêu Chiến và Dương Tử không cần công khai để tồn tại. Nó giống như một bí mật dịu dàng, được cất giữ trong tim, càng kín đáo càng bền lâu. Giữa vô số ánh mắt soi xét, họ chọn cách yêu chậm, yêu sâu và yêu đủ để không làm tổn thương nhau. Và có lẽ, chính vì sự lặng lẽ ấy mà những khoảnh khắc riêng tư của họ càng trở nên quý giá. Bởi trong thế giới ồn ào này, tìm được một người hiểu mình khi im lặng đã là một phép màu. Những lần xa cách, nỗi nhớ thầm lặng và tình yêu trưởng thành giữa hào quang khi họ nghĩ về tương lai. Trong tình yêu của Tiêu Chiến và Dương Tử, xa cách không phải điều hiếm hoi. Lịch trình dày đặc, những đoàn phim ở hai thành phố khác nhau, những chuyến bay nối tiếp nhau khiến thời gian bên nhau trở thành điều xa xỉ. Nhưng chính những khoảng cách ấy lại khiến tình yêu của họ trưởng thành theo cách rất riêng. Có những buổi tối, khi Tiêu Chiến kết thúc cảnh quay muộn, anh ngồi một mình trong phòng khách sạn, nhìn ra thành phố xa lạ đang lên đèn. Điện thoại sáng lên với một tin nhắn ngắn từ Dương Tử, hôm nay anh mệt không? Chỉ một câu hỏi đơn giản, nhưng đủ khiến lòng anh dịu lại. Nỗi nhớ không cần phải nói ra, bởi nó đã nằm trọn trong từng lời quan tâm nhỏ bé ấy. Dương Tử cũng có những đêm dài tương tự, sau khi tháo lớp trang điểm dày, cô ngồi bên cửa sổ, nghĩ về Tiêu Chiến đang ở nơi xa. Cô không gọi cho anh, sợ làm phiền lúc anh nghỉ ngơi. Cô chọn cách gửi một biểu tượng cảm xúc rất nhỏ, như một lời chúc ngủ ngon không thành tiếng. Yêu nhau, đôi khi là học cách nhớ nhau trong im lặng. Nỗi nhớ của họ không giống những câu chuyện tình nồng nhiệt trong phim. Nó không bùng cháy, không bi lụy, mà lặng lẽ len vào từng khoảnh khắc đời thường. Tiêu Chiến có thể bất chợt nhìn thấy một món ăn Dương Tử thích, rồi khẽ cười. Dương Tử có thể nghe một bài nhạc quen thuộc, và trong đầu hiện lên giọng nói trầm ấm của anh. Có những lúc, nỗi nhớ khiến người ta yếu lòng, nhưng Tiêu Chiến và Dương Tử đều hiểu rằng họ đang yêu trong một hoàn cảnh đặc biệt, nơi mà sự nghiệp, trách nhiệm và ánh nhìn của công chúng luôn song hành. Vì vậy, nỗi nhớ của họ không biến thành trách móc mà trở thành động lực để cả hai kiên nhẫn hơn với nhau. Yêu giữa hào quang là một thử thách, mỗi hành động đều có thể bị phóng đại, mỗi ánh nhìn đều có thể bị suy đoán. Tiêu Chiến và Dương Tử hiểu rõ điều đó hơn ai hết. Chính vì vậy, họ chọn cách yêu không phô trương, không vội vàng và không để cảm xúc lấn át lý trí. Tiêu Chiến học cách kiềm chế bản thân trước những lúc muốn bảo vệ Dương Tử một cách công khai. Anh hiểu rằng, đôi khi sự im lặng lại là lớp áo giáp tốt nhất. Dương Tử cũng học cách mạnh mẽ hơn trước dư luận, không để những lời đồn vô căn cứ làm lung lay lòng tin dành cho người mình yêu. Tình yêu của họ vì thế mà trở nên chín chắn, không phải là tình yêu của những lời thề non hẹn biển, mà là tình yêu của sự thấu hiểu, của việc đặt tương lai lên trên cảm xúc nhất thời. Có những khoảnh khắc, trong những cuộc trò chuyện hiếm hoi kéo dài đến khuya, Tiêu Chiến và Dương Tử nhắc đến tương lai, không phải bằng những kế hoạch cụ thể, mà bằng những câu nói rất nhẹ. Sau này, nếu có nhiều thời gian hơn, hoặc em mong một cuộc sống bình yên hơn. Tiêu Chiến lắng nghe những ước mong ấy bằng sự nghiêm túc. Trong lòng anh, tương lai không phải là điều xa xỉ, mà là một con đường cần được chuẩn bị từng bước. Anh nghĩ về một ngày nào đó, khi cả hai không còn phải chạy theo lịch trình dày đặc, khi họ có thể cùng nhau ăn một bữa cơm đơn giản, không bị thúc giục bởi thời gian. Dương Tử cũng nghĩ về tương lai theo cách rất riêng. Cô không mơ về những điều hào nhoáng, mà chỉ mong có một người đồng hành đủ kiên nhẫn, đủ bao dung, để cùng cô đi qua những thăng trầm của cuộc sống. Và trong những khoảnh khắc ấy, hình ảnh Tiêu Chiến luôn xuất hiện một cách rất tự nhiên. Giữa vô vàn biến động của giới giải trí, Tiêu Chiến và Dương Tử hiểu rằng lời hứa đôi khi rất mong manh. Thay vì hứa hẹn, họ chọn cùng nhìn về một hướng, cùng cố gắng để trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Tình yêu của họ không phải là điểm dừng, mà là điểm tựa. Khi mệt mỏi, họ nghĩ về nhau. Khi đứng trước lựa chọn khó khăn, họ cân nhắc cảm xúc của đối phương. Chính điều đó khiến tình yêu ấy bền bỉ,
dù phải đi qua những lần xa cách. Cuối cùng, giữa dòng chảy không ngừng của thời gian, điều còn lại sau tất cả những khoảnh khắc ngọt ngào, những lần xa cách, những nỗi nhớ thầm lặng và cả áp lực vô hình, chính là cảm giác đã từng yêu một cách chân thành. Với Tiêu Chiến và Dương Tử, tình yêu không cần phải được chứng minh bằng lời nói lớn tiếng hay những khoảnh khắc phô trương trước đám đông, nó tồn tại âm thầm, như một mạch nước ngầm, lặng lẽ nuôi dưỡng tâm hồn cả hai. Có thể, trên con đường phía trước, họ vẫn phải bước đi giữa hào quang và trách nhiệm, giữa lựa chọn và hy sinh, nhưng những gì họ đã chia sẻ cùng nhau, những ánh nhìn hiểu ý, những cái chạm rất khẽ, những cuộc trò chuyện không cần ghi nhớ nhưng không bao giờ quên sẽ luôn ở đó, trở thành một phần ký ức không thể xóa nhòa. Tình yêu của họ dạy người ta hiểu rằng, yêu không nhất thiết phải ồn ào, có những mối tình chỉ cần tồn tại là đã đủ đẹp, đẹp vì sự tử tế, vì cách hai con người chọn ở bên nhau trong im lặng, tôn trọng không gian của nhau và cùng nhau trưởng thành. Trong một thế giới luôn vội vã, tình yêu ấy giống như một khoảng rừng nơi người ta có thể hít thở chậm hơn và tin vào những điều giản dị. Nếu một ngày nào đó, họ không còn xuất hiện cạnh nhau trước ống kính thì những khoảnh khắc từng có vẫn sẽ sống mãi trong ký ức của những người đã từng rung động. Bởi có những câu chuyện không cần một cái kết rõ ràng nhưng vẫn trọn vẹn theo cách riêng của nó, trọn vẹn vì nó đã từng tồn tại, từng khiến trái tim người khác ấm lên. Và biết đâu, ở một góc nhỏ nào đó của cuộc đời, Tiêu Chiến và Dương Tử vẫn nhớ về nhau như nhớ về một mùa rất đẹp, mùa mà cả hai đã từng học được cách yêu chậm, yêu sâu và yêu bằng tất cả sự chân thành của mình. Giữa bao nhiêu ồn ào của thế giới, điều đáng quý nhất mà tình yêu ấy để lại không phải là câu trả lời cho tương lai, mà là niềm tin rằng đã từng có một người khiến ta muốn trở nên tốt hơn. Và chỉ cần như vậy thôi, cũng đã đủ để gọi tên hai chữ hạnh phúc.